Lạc An từ trái đất xuyên không đến hành tinh Lan Tâm, nơi công nghiệp hóa cao, nhưng giải trí lại cực kỳ độc hại. Game ở đây chỉ toàn khắc kim và kích thích giác quan, hoàn toàn thiếu đi linh hồn cốt lõi. Lạc An kiên trì phát triển dòng game lịch sử, nghệ thuật nhập vai, khiến studio phá sản. Cộng sự cũng quay lưng, ngay lúc tài khoản ngân hàng chỉ còn đúng 250 tệ. Anh thức tỉnh hệ thống văn minh tinh hỏa, sở hữu engine vật lý vượt thời đại, phản hồi sinh lý chân thực 100%. Anh dùng gói tư liệu xích sắc viễn trình từ hệ thống, tạo ra một tựa game mang tên Trị liệu chi lữ, một trò chơi giải trí nhẹ nhàng, nhưng lại bị Peter Zimmer nổi tiếng cuồng ca trực tiếp đà giả. Nào ngờ khi cuồng ca vào game mới nhận ra, đây là một phó bản núi tuyết, vô bổ cấp và không hề có bug. Thậm chí lão ban trưởng vì cứu hắn mà đã ra đi vì giá rét giữa bão tuyết. Sau đó hắn rũ bỏ tư duy chơi game thông thường, đối mặt với những cực hạn và sự kiên trì mà các bậc tiền nhân từng đi qua. Lạc An, tao không làm nữa. 3 tháng rồi, không có gái đẹp chân dài, không có khắc kim quay thẻ, không có cảm giác sướng nhờ chỉ số ảo. Mày cứ khư khư đòi làm cái thành tích lịch sử gì đó. Người chơi bây giờ ai thèm quan tâm mấy thứ lịch sử đó chứ. Họ chỉ muốn làm bố thiên hạ trong thế giới ảo. Còn mày thì lại muốn họ vào game để chịu khổ. Bác tỷ, chị không hiểu đâu. Đây không đơn thuần là trò chơi. Khi nền giải trí của một văn minh chỉ còn là sự trồng chất tầm thường của dopamine, thì đó là lúc linh hồn của cả dân tộc đang lụi tàn. Linh hồn nghệ thuật ư? Cái nghệ thuật đó có trả được tiền thuê nhà nợ 3 tháng nay không? Nhìn Vương Béo bên cạnh làm game rác một đao 999. Doanh thu mỗi tháng những 30 triệu kìa. Mày cứ ôm cái nghệ thuật đó mà đăng xuất vì đó đi. Đồ điên, cả đời này mày đừng hòng ngóc đầu lên được. Cánh cửa bị đóng sầm mạnh vào tường, lớp vôi vữa bong chóc rơi xuống, phủ lên chiếc máy chủ cũ kỹ của Lạc An. Lạc An cúi đầu nhìn vào điện thoại. Số dư tài khoản ngân hàng còn đúng 250 tệ. Phát hiện ký chủ đang rơi vào đường cùng và có một trái tim thích gây chuyện. Hệ thống phát triển game văn minh tinh hỏa đã kích hoạt. Hệ thống cuối cùng cũng tới rồi. Gói quà tân thủ đã được phát. Gói tư liệu phó bản engine vật lý cấp dân dụng NV1. Module thu thập cảm xúc phiên bản xích sắc viễn trình. Engine vật lý cấp hào 6. Độ chính xác tham số lại có thể mô phỏng trực tiếp đến chuyển động cấp phân tử. Lạc An mở trình biên tập, đưa tư liệu xích sắc viễn trình vào. Màn hình vốn đang tối om, bỗng chốc bùng nổ ánh sáng chói mắt. Núi tuyết trùng điệp, đồng cỏ buôn lầy, áo quần rách rưới, từng chi tiết một đều tràn ngập chất liệu lịch sử hào hùng. Nếu người thời đại này đều theo đuổi sự chữa lành, vậy tôi sẽ cho các bạn một sự chữa lành khắc cốt ghi tâm. Một đoạn PV mang tên Trị liệu trì lữ, lời thề dưới núi tuyết, âm thầm ra mắt trên nền tảng video lớn nhất. Cuộc sống quá mệt mỏi, sao không thử một trải nghiệm chữa lành thuần khiết để tìm lại chính mình đã đánh mất. Anh em ơi, game bây giờ toàn là rác rưởi thôi. Cái trò Sita Ama 18 đó chỉ lừa được mấy đứa con nít, không thể cho lão tử cái gì đó ra hồn được sao? Cùng ca mau xem cái trò trị liệu trì lữ mới ra kìa, tận 233GB. Sợ là treo đầu dê bán thịt chó, nhìn qua là biết cái xưởng làm ăn chộp giật, trông như kiểu lừa đảo giả lập phong cảnh vậy. Game dưỡng già à, lại còn miễn phí nữa chứ anh em. Cái loại treo danh chữa lành để câu view của mấy cái xưởng rác rưởi này, tao thấy cái nào là tao chửi cái đó. Hôm nay lão tử sẽ cho các bạn thấy cảnh đà giả. Tao sẽ khiến cái thằng thiết kế tên Lạc An này phải đăng xuất khỏi mạng ngay lập tức. Trắng xóa, trước mắt là một màu trắng xóa đến đáng sợ của núi tuyết. Mênh mông vô tận, bầu trời hạ thấp như muốn đè bẹp mặt đất. Tiếng gió rít gào không phải là bản thu âm, mà nó mang theo một áp lực vật lý, cao xé màng nhĩ của anh ta. Ánh sáng này, hiệu ứng hạt này, dàn thiết bị 600.000 tệ này của mình lại có thể cảm nhận được cả độ ẩm của không khí. Vãi thật, cùng ca vừa mới dùng mình kìa, chân thực vãi. Đây thực sự là trò chơi có dung lượng 233GB sao? Nói thường, chỉ có thể dùng từ ước chỉnh tất cả các bom tấn trên thị trường. Cùng ca quan sát xung quanh. Bên cạnh là 10 mấy người đang đứng. Quần áo của họ rách rưới, có người quần tấm da cừu cũ kỹ, chân quấn dây thường bện cỏ rớm xi dâu. Sắc mặt vàng vọt, nhưng trong ánh mắt lại hiện rõ một sự kiên cường đến mức khiến cuồng ca thấy khó chịu. Tạo hình nhân vật thì chi tiết đấy. Có điều mấy NPC này xấu quá, toàn mùi nghèo khổ, làm ảnh hưởng đến tâm trạng nghỉ dưỡng của tao. Một người đàn ông cụt tay bước tới. Tay ông ấy đầy vết nứt nẻ và chai sạn. Một ống tay áo bị cụt đang bay phấp phới trong gió. Ông ấy nở nụ cười trên đôi môi nứt nẻ. Béo a, đứng ngẩn ra đó làm gì?
Tranh thủ lúc gió chưa to, mau ăn chút gì đi. Lão ban trưởng lấy từ trong túi áo ngực ra, thận trọng lấy ra một thứ đen xì, cứng ngắc. Bên trên còn dính vụn cát và vài sợi lông cừu. Bánh bột đại mạch dính đầy cát bẩn. Rác rưởi, ta không ăn cái thứ mô hình kinh tởm này đâu. Lão tử đến đây để nghỉ dưỡng, có gà quay không? Chúng ta không có lương thực à? Không khí lập tức đông cứng lại. Nụ cười trên mặt người đàn ông cụt tay bỗng khựng lại. Những kẻ ăn mày xung quanh đang thu dọn đồ đạc. Tất cả đều dừng mọi động tác, chân chân nhìn vào thứ trên mặt Tuyết. Một khối đen xì đã bị dẫm bẹp. Nhìn cái gì mà nhìn, tin tôi khiếu nại không hả? Thời tiết khắc nghiệt. Bão tuyết bắt đầu. Mô phỏng cảm giác đau từ 10% tăng lên 100%. Bầu trời lập tức bị mây đen nuốt chửng. Ngọn núi tuyết vốn yên tĩnh bỗng nổi cuồng phong. Đau muốn đằng xuất luôn. Lạc An, đồ lừa đảo. Thoát game, mau cho tao thoát game. Cuồng ca cảm thấy mình như bị lột sạch đồ, rồi bị ném thẳng vào cái bình ni đến tơ lỏng. Cái lạnh thấu xương làm anh đau như dao cắt. Bộ đồ cảm biến VR rõ ràng đã bật chế độ ổn định nhiệt, nhưng tín hiệu thần kinh trong trò chơi lại cưỡng ép phá vỡ phòng tuyến tâm lý. Cuồng ca bắt đầu run rẩy không kiểm soát, tay chân lập tức trở nên cứng đờ. Phát hiện người chơi đang trong trạng thái ức chế do sắp hẹo, cưỡng ép thoát ra sẽ bị coi là đào binh. Khóa tài khoản vĩnh viễn. Đời này tao chưa bao giờ làm đào binh. Chỉ là leo núi thôi sao? Không leo. Cuồng ca lết đôi chân đã mất cảm giác. Đôi chân nặng tựa ngàn cân trong lớp tuyết dày ngập đầu gối gượng bước tiến về phía trước. Tầm nhìn của anh bắt đầu nhòe đi, chỉ còn thấy được cánh tay cụt của lão ban trưởng phía trước, đang dẫn đường trong cơn bão tuyết. Cử động đi, đừng dừng lại. Dừng lại là đằng xuất đấy. Một chiến sĩ nhỏ lưng đeo chiếc nồi sắt lớn ngã xuống. Không một tiếng kêu cứu, chỉ lặng lẽ để lại một hố sâu trên nền tuyết. Một lão binh bị đông cứng đôi bàn tay, nhưng vẫn nắm chặt cây súng trường cũ nát đó. Đây không phải là trò chơi, đây là cực hình. Cực hình, tại sao phải cứu cái đất nước rách nát này? Tại sao không về nhà mà ăn lẩu? Chân cuồng ca trượt một cái, đó là một kẽ nứt băng bị tuyết phủ kín. Cả người anh ngay lập tức rơi tự do. Cuối cùng cũng kết thúc rồi. Lạc An, mày thắng rồi. Tao nhận thua. Bất ngờ, một bàn tay gầy gò nhưng cực kỳ có lực đột nhiên nắm chặt lấy cổ áo của anh. Là chiến sĩ nhỏ lúc nào cũng đỏ ửng hai má, mới có 16 tuổi thôi. Tiểu hổ bám chắc vào. Lên đây cho anh. Tiểu hổ dùng thân hình gầy gò tì vào khối băng, kéo cuồng ca lên trên. Bắt do dùng lực quá mạnh, mặt băng dưới chân tiểu hổ phát ra tiếng nứt vỡ kinh hoàng. Lớp băng bắt đầu đổ sập trên diện rộng. Tiểu hổ đưa tay cho anh. Nhanh lên. Người tiểu hổ đã trượt xuống một nửa. Móng tay em cào lên mặt băng thành 5 vệt xi dâu. Nhưng trên khuôn mặt non nớt ấy lại hiện ra một sự bình thản đến lạ thường. Chú em là tân binh, chưa từng đánh trận nào, sau này hãy xử lý thêm nhiều tên địch thay anh. Tiểu hổ dùng hết chút sức tàn cuối cùng, lấy từ trong ngực ra một thứ, gắng sức ném lên đỉnh dốc. Cầm lấy, đừng để bị đói. Vực thẳm trắng xóa trong nháy mắt đã nuốt chửng bóng hình gầy gò ấy. Trên mặt tuyết chỉ còn lại khối đen xì. Khối bánh được hơi ấm của tiểu hổ sưởi nóng, lăn thêm 2 vòng, nằm lặng lẽ bên đầu ngón tay lạnh giá của cuồng ca. Em ấy đã ra đi chỉ để cứu một tân binh phế vật như mình. Cuồng ca run rẩy nhặt khối bánh đen đó lên. Anh nhớ lại lúc nãy mình vừa dẫm lên một góc của nó, nơi lòng ngực đột nhiên truyền tới một cơn đau gấp nghìn lần vết bỏng lạnh. Cơn đau thắt khiến bình luận lúc này không một ai đùa cợt. Cả màn hình ngập tràn biểu tượng khóc và quốc kỳ. Tôi cứ ngỡ đây là phim phong cảnh, hóa ra là linh hồn tôi đang khóc. Cuồng ca, ăn nó đi. Đó là cả mạng sống của tiểu hổ đấy. Lạc An, cậu cũng đã chữa lành cho tôi rồi. Từ nay tôi sẽ không bao giờ lãng phí lương thực nữa. Tổng kết phó bản, thất bại. Bạn đã sống sót một cách hèn mọn. Bạn đã giữ được mạng, nhưng linh hồn bạn đã mãi nằm lại núi tuyết. Màn hình tối sầm, cuồng ca bị văng ra khỏi trò chơi. Tại phòng lít, cuồng ca đột ngột tháo mũ VR. Cả người đổ gục xuống ghế gaming, thở dốc một cách thảm hại. Gương mặt anh đẫm lệ, đến cả bộ đồ cảm biến đắt tiền cũng ướt đẫm mồ hôi. Hóa ra sự chữa lành mà cậu nói là để chúng tôi thấy được rốt cuộc là ai đã gánh vác mọi khổ cực thay chúng tôi. Cuồng ca run rẩy lau nước mắt. Trong ánh mắt toát ra một sự kiên định và mạnh mẽ chưa từng có. Anh đeo mũ lên lần nữa. Không phục, chơi lại. Lần này tôi tuyệt đối không để em ấy đăng xuất. Dù có phải hy sinh cả cái mạng này, cũng phải đưa tiểu hổ ra khỏi núi tuyết. Tôi đã thức tỉnh hệ thống văn minh tinh hỏa, sở hữu các phân tử phục dựng sự thật lịch sử và engine vật lý, cùng tư liệu sử thi xích sắc viễn trinh. Phó bản đầu tiên ngụy trang thành game chữa lành. Lời thề dưới núi tuyết sau khi ra mắt.
đã bất ngờ bùng nổ nhờ buổi Sitter Gym của Cuồng Ca. Độ chân thực đáng sợ khiến toàn mạng chấn kinh. Cuồng Ca không cam tâm bị chữa lành, thử dùng cách khắc kim và kẹt bắc cùng các thủ thuật game truyền thống để vượt ải. Nhưng dưới logic vật lý đẳng cấp thế giới đã bị dạy cho cách làm người, thậm chí suýt hại lão binh cứu mình đăng xuất. Ngay lúc toàn mạng nghi ngờ tính chân thực của game, đại thần kỹ thuật Ưng Nhãn, Định Bụng, Bốc Phốt Lạc An cùng Nhuyễn Nhuyễn đã cao điệu nhập cuộc. Mệnh của tôi do tôi quyết. Khi mở mắt ra lần nữa, Cuồng Ca đã quay lại chân núi. Lão ban trưởng cụt tay vẫn đứng ở đó, đưa tới miếng bánh bột đại mạch trộn lẫn cát. Lần này Cuồng Ca không nói nhảm, thậm chí không đợi ban trưởng lên tiếng, giật lấy cái viên bột đen xì đó, nhét vào túi áo trong cùng sát người. Động tác nhanh đến mức khiến NPC ban trưởng trước mặt cũng phải ngẩn người. Đừng nói nhảm nữa, đi thôi, Cuồng Ca hét lớn một tiếng. Lần này hắn đã không ra, không đi giữa đội hình nữa. Với tư cách là game thủ thế giới mở ký cựu, Cuồng Ca biết một quy tắc sắt. Loại bản đồ tuyến tính này, nhà thiết kế thường đặt chướng ngại mạnh nhất trên đường chính. Nhưng ở rìa bản đồ, thường vì để tiết kiệm tài nguyên dựng hình mà để lại những vùng lặng gió hoặc góc chết của tường không khí. Vãi, pha xử lý này của Cuồng Ca hơi bị cứng đấy. Còn định làm gì nữa? Đột nhập sao? Tính chạy trốn theo hướng đó à? Cuồng Ca rời khỏi đội ngũ NPC đang di chuyển chậm chạp, dùng cả tay lẫn chân lao về phía vách đá dốc đứng bên trái. Thấy chưa? Đây chính là logic game. Đường chính của bản đồ tuyến tính bao giờ gió tuyết cũng mạnh nhất. Nhưng ở rìa bản đồ chắc chắn có vùng lặng gió. Chỉ cần bám sát vào kẽ đá này là có thể kẹt bắc bỏ qua được phần lớn gió tuyết. Hệ thống xác định Cuồng Ca tiến vào vùng bóng râm của vách đá. Tiếng gió của Nhiên nhỏ đi. Anh ta đắc ý, quay đầu nhìn Tiểu Hộ đang chậm chạp di chuyển phía xa. Và cả lão ban trưởng nữa. Một lũ cốt thì biết gì về chiếm vị trí. Chỉ cần leo qua tảng đá này, Cuồng Ca dùng cả tay chân leo trèo trong đống đá vụn. Tốc độ cực nhanh, thậm chí đã bỏ xa đại đội ở phía sau. Chỉ cần leo qua tảng đá lớn này là có thể vòng qua đoạn hẻm gió kinh khủng nhất ở lưng chừng núi. Cuồng Ca bám lấy một tảng đá nhô ra, dùng sức đẩy mạnh một cái, một tiếng rắc cực nhỏ vang lên. Lớp băng bị nứt, cảm giác nền đất dưới chân biến mất trong nháy mắt. Tảng đá trông có vẻ vững chãi đó, bên dưới hóa ra lại rỗng, chỉ có một lớp băng mỏng phủ lên trên vực thẳm vạn trượng. Cái quái gì vậy? Cuồng Ca hững chân, cả người lập tức mất trọng lượng, cơ thể trượt dài điên cuồng trên mặt băng. Bên dưới là vực thẳm vạn trượng không thấy đáy. Toang rồi, Cuồng Ca sắp bay màu rồi. Trong game này hoàn toàn không có tường không khí. Lão Lạc ác quá rồi. Đừng mà, cứu mạng. Ngay khoảnh khắc Cuồng Ca sắp rơi xuống vực thẳm, một cánh tay đầy vết tê cóng, nổi đầy gân xanh của người cụt tay, mạnh mẽ vươn ra từ rìa vách đá, chụp chặt lấy cổ chân của Cuồng Ca. Cánh tay duy nhất của lão ban trưởng gần như bị sức nặng của Cuồng Ca kéo tuột đi. Ngay phía sau lão, Tiểu Hổ và mấy chiến sĩ bám nhau như sâu kẹo hồ lô, ôm chặt lấy eo của ban trưởng, lòng bàn chân mài lên mặt băng tạo ra những vết xì dầu đậm. Cố lên nào, mấy người hợp lực kéo thẳng Cuồng Ca từ quỷ môn quan trở về. Cuồng Ca ngồi bệt trên tuyết, thở hồng hộc, mồ hôi lạnh chảy ròng ròng, lập tức kết thành băng vụn, đâm vào da thịt đau nhói. Hắn nhìn xuống vực thẳm sâu không thấy đáy, đôi chân run rẩy không vững. Lần này là sợ đến phát tiểu ra quần thật rồi. Cảm giác rơi của VR quá chân thực. Cái cảm giác tim như ngừng đập đó khiến ngón tay hắn lúc này vẫn còn run bần bật. Còn chưa kịp để Cuồng Ca hoàn hồn, lão ban trưởng đột nhiên lao tới tát một cú trời giáng, giáng thẳng vào mặt Cuồng Ca. Mặt Cuồng Ca bị đánh lệch sang một bên, khóe miệng lập tức rách ra, xì dâu nhanh chóng đông lại trong không khí lạnh. Cuồng Ca nhà mình bị tát một phát thế này, tôi nhìn qua màn hình thôi cũng thấy thốn. Cậu muốn đăng xuất là việc cá nhân, nhưng đừng có kéo mọi người theo để hẹo cùng cậu. Ai bảo cậu là đằng đó đi được hả? Đó là đường cùng, là quỷ môn quan đó. Tôi chỉ là muốn tìm một đường tắt thôi. Đồ ngốc kia, cậu nhớ kỹ cho tôi. Trên núi tuyết này không có đường tắt nào hết. Chẳng có cái khôn lỏi nào có thể giúp cậu vượt qua một cách thoải mái đâu. Muốn giữ mạng, moi gồng mình chịu đựng, chẳng còn cách nào khác. Moi gồng mình chịu đựng, chẳng còn cách nào khác. Câu nói này như một quả bom hạng nặng, đánh thẳng vào lòng hàng triệu khán giả, nổ vang diền trời. Những kẻ vốn đã quen khắc kim và xem hướng dẫn hay lách luật kẹt bắc, lần đầu tiên đứng trước sự trầm mặc của lịch sử mà cảm thấy nghẹt thở. Cùng lúc đó, những seeder gamer hàng đầu ở các mảng khác đều tỏ vẻ coi thường biểu hiện của Cuồng Ca. Anh em đừng để bị Cuồng Ca lừa, ý chí cái nỗi gì. Đó chỉ là cái cớ của mấy đứa gà mờ thôi. Trò này chẳng qua là tăng thông số môi trường lên. Muốn thấy độ khó thực sự thì phải xem thao tác đây. Hôm nay tôi sẽ cho các bạn thấy
Thế nào gọi là tố chất cơ thể cấp chuyên nghiệp? Em cũng đi chơi cùng anh Ưng Nhãn đây. Phong cảnh đẹp thế này mà. Em chỉ muốn đi chụp tấm ảnh thôi mà. Để xem có đúng là cuồng ca bị lạnh đến phát khóc không. Hi hi hi. À, lộ hết rồi. Tắt mau đi. Bộ đồ trên người Nhuyễn Nhuyễn vì hiệu ứng livestream nên cô nàng cố ý chọn trang phục tân thủ mỏng manh. Trước gió lạnh thế này thì chẳng che chắn được gì. Lúc này gió lạnh thổi vào khiến cô nàng vừa lạnh vừa đau. Nhuyễn Nhuyễn chỉ biết thét lên, cùa quạng giữa không trung. Cố gắng gọi bảng điều khiển hệ thống ra, nhưng ngón tay cô nàng đông cứng như củ cà rốt. Chẳng thể nào bấm chuẩn vào bảng hệ thống được. Nhuyễn Nhuyễn ôm lấy mặt, nước mắt chảy ra theo phản xạ tự nhiên, ngay lập tức kết thành lớp băng mỏng trên mặt. Lớp trang điểm của em, khuôn mặt của em, khuôn mặt đáng giá triệu đô của Nhuyễn Nhuyễn. Giờ đây vì nước mắt và cái lạnh, cái mắt lem nhem trông như gấu trúc, lông mi giả bị đóng băng như những mẩu đá treo lủng lẳng. Nhuyễn Nhuyễn ôm mặt ngồi sụp xuống tiếc. Còn đâu phong thái của đệ nhất mỹ nữ si tờ gì mà nữa, trông chẳng khác gì một mụ điên vừa bò ra từ lò than. Vái trưởng, đây là Nhuyễn Nhuyễn á? Lão Trạch đúng là chẳng biết thương hoa tiếc ngọc gì cả. Biến hình kiểu này còn đáng sợ hơn cả ma. Lầu trên ơi, đây là phản hồi sinh lý thực tế của kính vật lý đấy. Cơ mắt co giật dưới nhiệt độ thấp, lớp trang điểm không trôi mới lạ. Cầm miệng, càng la hét càng mệt thôi. Không muốn đăng xuất thì cử động đi. Ưng Nhãn nhìn quanh một lượt, trong mắt đầy vẻ chê bai. Hắn nhìn đám NPC quần áo rách rưới. Cuối cùng ánh mắt dừng lại trên người lão ban trưởng đang tiến tới. Đưa đồ chơi cho tao. Vây hàng nóng, đây là game chiến tranh mà phải không? Không có đồ thì sao tao gánh tim được? Chẳng lẽ định đi bộ cho kẻ địch hẻo à? Ưng Nhãn là thần bắn tỉa đấy. Phải cho hắn cây 9-18.000 hay ông gì chứ? Để hắn còn từ chân núi bắn lên đỉnh núi. Mau đưa hàng đây. Nhìn cái NPC này cứ ngơ ngơ ngác ngác thế nào ấy. Ánh mắt lão ban trưởng trầm xuống, không nói lời nào. Ông lẳng lặng tháo từ trên lưng xuống một thanh hàng nóng dài được bọc trong lớp vải rách. Tân binh, cậu dùng tiết kiệm một chút. Đây là lão đào thống đấy. Ưng Nhãn giật lấy cây đồ chơi đó, xốc xốc món đồ trên tay, sắc mặt hắn lập tức trở nên cực kỳ khó coi. Nặng thế này mà thước ngắm còn bị hỏng nữa. Đây mà gọi là đồ chơi à? Lạc An, ông đang đùa tôi đấy à? Nên nhớ ở thời đại đó, món đồ này là mạng sống của cả một đại đội đấy. Cái thứ này mà đòi tiện ai đi được. Mẫu Hàn Dương tạo cú nát. Tên thường gọi là lão đào thống. Chất lượng, hư hỏng nặng. Độ chính xác, sai số cực lớn. Đạn còn lại, 3 viên. Chú thích, tuổi thọ của nó còn lớn hơn cả ông nội bạn. Dãnh Khương Tuyến sắp mòn vẹt rồi, nhưng nó vẫn khao khát được chiến đấu. 3 cái loại rác thải công nghiệp như Hàn Dương tạo này, cho tôi làm củi đun còn thấy nặng tay. Anh em xem kỹ nhé. Tôi sẽ diễn cho mọi người thấy món đồ chơi này phế đến mức nào. Ưng Nhãn giơ đồ chơi lên trời, dứt khoát bóp cò. Một tiếng tạch nhẹ vang lên, đạn bị tịt. Ngay sau đó khi kéo khóa nòng, nó đã bị kẹt cứng hoàn toàn. Bị kẹt rồi à? Game rác. Cái thứ nát này cho chó cũng chẳng thèm lấy. Bắc đầy ra thế này mà cũng mang đi bán. Đây là cái cảm giác lịch sử mà các người nói đấy à? Anh làm cái gì thế? Một tiếng gầm phẫn nộ xen lẫn tiếng khóc vang lên. Tiểu Đậu Tử, chiến sĩ gầy gò mới 14 tuổi, như phát điên lao mình xuống đống tuyết. Cậu cẩn thận nhặt món đồ lên, dùng ống tay áo của chiếc áo bông rách nát, điên cuồng lau sạch vết xi dâu trên đó. Đừng vào nước, làm ơn đừng để dính nước. Đây là di vật của đại đội trưởng để lại. Để giữ được món đồ này, đại đội trưởng bị hàng nóng của địch bắn nát bét, nhưng nhất quyết không buông tay. Trước khi đăng xuất, anh ấy đã giao nó lại cho em. Vậy mà anh dám bảo nó là đồ rác rưởi. Tiểu Đậu Tử do dùng lực quá mạnh, móng tay bị đông cứng đến nứt toác, xi dâu tươi chảy dài trên nòng dì xét. Ưng Nhãn bị ánh mắt đó làm cho khiếp sợ, lùi lại nửa bước. Các chiến sĩ NPC xung quanh vây lại. Họ không nói gì, nhưng ánh mắt đầy giấy sự phẫn nộ và bi thương. Lão ban trưởng bước tới. Ông nhận lấy món đồ, động tác thuần thục và nhẹ nhàng. Ông vỗ mạnh một cái, vỏ đạn bay ra. Ông ấy quay người lại, lạnh lùng nhìn chằm chằm vào thanh niên Ưng Nhãn. Cậu chê nó cũ, chê nó nát, cậu bảo nó chỉ là cái gậy củi. Nhưng ở cái nơi quỷ quái này, trong tay chúng tôi, nó chính là mạng sống. Nó là thứ duy nhất giúp chúng tôi đứng thẳng lưng, để liều mạng với lũ kẻ địch. Có máy bay và đại bác kia. Này, nếu chúng ta có nhưng món đồ chơi tốt như cậu nói, dù chỉ có 10 khẩu thôi, có lẽ họ đã không phải lấy lồng ngực mình ra để chặn họng của món đồ chơi đó rồi. Ưng Nhãn đứng hình, cái logic kỹ thuật mà anh ta luôn tự hào, chiếc xi dâu của Tiểu Đậu Tử và số phận của lão ban trưởng bỗng trở thành một trò đùa lố bịch. Lão ban trưởng ngẩng đầu nhìn trời.
Ánh hoàng hôn đang bị những đám mây đen kịt nuốt chửng. Mặt trời sắp lặn rồi. Quỷ môn quan sắp mở rồi. Giây tiếp theo, trời đất tối sầm lại trong nháy mắt.